Tiếp tục với những diễn biến liên quan đến tình hình xung đột tại Đông Âu, Nga tuyên bố không kích tên lửa phá hủy cơ sở sản xuất UAV của Ukraine. Theo Viện Nghiên cứu Chiến tranh, Mỹ phải thuyết phục ông Putin chấp nhận thất bại ở Ukraine. Truyền thông Mỹ nói Ukraine đang trả thù Israel tại Liên Hiệp Quốc. Một số tin tức quốc tế nổi bật khác, lãnh đạo Triều Tiên chỉ thị phát triển tên lửa mới và tăng cường hạt nhân. Colombia đạt thỏa thuận ngừng bắn với các nhóm chiến binh sau nhiều thập kỷ xung đột. Syria nói Israel tấn công khu vực phía nam thủ đô Damascus. Cựu Ngoại trưởng Trung Quốc Vương Nghị đảm nhiệm cương vị mới. Hồng Kông muốn mở cửa biên giới với đại lục vào ngày 8 tháng 1. Sân vận động Vila Belmiro, Brazil hoàn tất công tác chuẩn bị tang lễ cho vua bóng đá Pelé. Tất cả sẽ có trong chương trình Thời sự quốc tế ngay sau đây. Xin chào mừng toàn thể quý vị đang đến với chương trình Thời sự quốc tế ngày hôm nay. Ngay bây giờ là những thông tin đáng chú ý. Cuối tuần qua, Bộ Quốc phòng Nga tuyên bố đã tiến hành một cuộc tấn công bằng vũ khí có độ chính xác cao vào cơ sở hạ tầng công nghiệp quân sự của Ukraine vào ngày 31 tháng 12. Theo Bộ Quốc phòng, các cuộc tấn công đã làm gián đoạn hoạt động sản xuất máy bay không người lái của Ukraine và phá hủy các điểm phóng UAV. Tổng cộng quân đội Moscow đã thực hiện 31 cuộc tấn công tên lửa và 12 đợt không kích trên khắp lãnh thổ Ukraine trong ngày cuối cùng của năm 2022. Phát ngôn viên của Bộ Quốc phòng Nga, ông Igor Konashenkov nói rằng lực lượng vũ trang Liên bang Nga đã tấn công nhằm ngăn chặn việc sản xuất máy bay không người lái mà Ukraine dùng để không kích vào lãnh thổ Liên bang Nga. Trong khi đó, mới đây, học giả quân sự Fred Kagan của Viện Nghiên cứu Chiến tranh ESW ở Mỹ nhận định rằng đối với Ukraine, đây là cuộc chiến sinh tồn, còn ở phía ông Putin, đây là một sự thất bại. Ông Kagan nói với đài CBS rằng nhà lãnh đạo Nga hiểu rõ cuộc chiến đã trở thành mỡ hỗn độn. Tuy nhiên, tôi nghĩ ông Putin sẽ không chấp nhận thất bại. Theo ông Kagan, dựa trên bản đồ kiểm soát lãnh thổ hiện nay cho thấy Ukraine đã giải phóng được rất nhiều khu vực và quân đội Moscow đang cố gắng bù đắp những thất bại bằng cách tung ra các cuộc tấn công bằng máy bay không người lái, phá hủy cơ sở hạ tầng năng lượng của Ukraine. Ông Kagan cho rằng Tổng thống Putin đang tìm cách phá vỡ ý chí chiến đấu của Ukraine và hơn hết là phá vỡ sự ủng hộ của phương Tây dành cho Kiev. Học giả Kagan khẳng định quân đội Ukraine có thể sử dụng vũ khí mùa đông để chống lại người Nga. Khi mặt đất đóng băng, quân đội Kiev có thể dễ dàng sử dụng vũ khí do Mỹ cung cấp, trong khi phía Nga vẫn đang loay hoay chiến đấu không có kế hoạch. Do đó, khả năng giành chiến thắng của Ukraine là rất cao. Vị chuyên gia của ESW cũng nhấn mạnh rằng cuộc chiến có thể kéo dài trong nhiều năm, điều đó khó xảy ra nhưng không phải là không có nguy cơ. Ông nói, nghệ thuật ở đây là làm cách nào để thuyết phục Tổng thống Putin chấp nhận rằng ông đã mất ưu thế và từ bỏ chiến dịch quân sự đặc biệt. Chúng ta cần giúp người Ukraine làm được điều này. Ở một diễn biến khác, hãng thông tin Axios cho hay Tổng thống Ukraine Volodymyr Zelensky đã chọn không phản đối nghị quyết chống lại Israel gần đây của Liên Hợp Quốc sau khi Thủ tướng Benjamin Netanyahu không đưa ra cam kết chắc chắn nào về việc hỗ trợ vũ khí cho quân đội Kiev. Trước đó, Đại hội đồng Liên Hợp Quốc đã đưa ra nghị quyết kêu gọi Tòa án Công lý Quốc tế ICJ cung cấp quan điểm về việc Israel mở rộng khu định cư của người Do Thái sang các vùng lãnh thổ đang tranh chấp với Palestine. Bài báo của Axios đã trích dẫn nguồn tin từ các quan chức Ukraine và Israel cho biết hai nhà lãnh đạo đã có cuộc điện đàm vào ngày 30 tháng 12 năm 2022. Theo đó, Thủ tướng Netanyahu được cho là đã yêu cầu ông Zelensky bỏ phiếu chống hoặc ít nhất là phiếu trắng cho nghị quyết của Liên Hợp Quốc. Theo Axios, Tổng thống Zelensky đã nói rằng Ukraine có thể thay đổi lập trường nếu Israel cam kết hỗ trợ quân sự cho Kiev trong cuộc chiến chống lại Nga. Tuy nhiên, ông Netanyahu không đưa ra lời cam kết chắc chắn nào cho việc này. Các nguồn tin cho hay, ông Zelensky không hài lòng với phản ứng của Israel nên đã chỉ thị đại sứ Ukraine tại Liên Hợp Quốc không tham dự cuộc bỏ phiếu. Theo một quan chức Ukraine, động thái của Tổng thống Zelensky nhằm tạo cơ hội trao đổi về vấn đề viện trợ quân sự với Thủ tướng Netanyahu. Văn phòng của Thủ tướng Israel đã xác nhận với Axios rằng cuộc điện đàm có diễn ra nhưng từ chối cung cấp nội dung trao đổi chi tiết. Theo truyền thông nhà nước Triều Tiên, tại cuộc họp Đảng Lao động cầm quyền của quốc gia này, lãnh đạo Kim Jong-un đã thúc giục việc phát triển tên lửa đạn đạo liên lục địa mới cũng như tăng cường cấp số nhân kho vũ khí hạt nhân nhằm chống lại các thách thức từ Mỹ và các đồng minh. Nhà lãnh đạo nhấn mạnh Triều Tiên cần sức mạnh quân sự áp đảo để bảo vệ chủ quyền và an ninh quốc gia.
Bình luận về phát ngôn mới của lãnh đạo Triều Tiên, Bộ Quốc phòng Hàn Quốc đã lên tiếng chỉ trích, mô tả đây là ngôn ngữ khiêu khích, gây tổn hại nghiêm trọng đến nền hòa bình và ổn định của bán đảo Triều Tiên. Bộ kêu gọi Bình Nhưỡng ngừng ngay lập tức việc phát triển vũ khí hạt nhân và quay trở lại con đường phi hạt nhân hóa. Hàn Quốc cũng khẳng định luôn đặt quân đội trong tư thế sẵn sàng để đáp trả kiên quyết bất kỳ mối đe dọa nào từ Triều Tiên. Gần đây, căng thẳng ở bán đảo Triều Tiên liên tục gia tăng liên quan đến vụ máy bay không người lái của Bình Nhưỡng xâm nhập vào không phận của Hàn Quốc hồi tuần trước. Cùng với đó là một loạt vụ phóng tên lửa kỷ lục của Triều Tiên. Vụ gần nhất diễn ra vào rạng sáng ngày đầu năm mới, mùng 1 tháng 1. Vừa qua, Tổng thống Colombia, ông Gustavo Petro đã công bố thỏa thuận ngừng bắn giữa quân đội quốc gia và 5 nhóm vũ trang nổi dậy. Quốc gia Nam Mỹ này đã bị ảnh hưởng bởi những cuộc xung đột vũ trang trong nhiều năm qua, với các nhóm quân sự bất hợp pháp nổi dậy giành quyền lực của chính trị và kiểm soát sản xuất cocaine. Trước thềm năm mới trên Twitter, Tổng thống Petro tuyên bố chính phủ Colombia, Quân đội Giải phóng Quốc gia ELN, nhóm Segunda Marquetalia, nhóm Estado Mayo Central, nhóm Vùng Vịnh và lực lượng phòng vệ Sierra Nevada đã đạt thỏa thuận ngừng bắn có hiệu lực từ ngày 1 tháng 1 đến 30 tháng 6 năm 2023. Thỏa thuận này cũng có thể được gia hạn sau thời gian này. Ông Petro viết, đây là một bước tiến táo bạo. Lệnh ngừng bắn song phương sẽ buộc các tổ chức vũ trang và nhà nước Colombia tôn trọng thỏa thuận. Lệnh ngừng bắn sẽ được xác minh bằng cơ chế quốc gia và quốc tế. Theo Ủy ban sự thật của chính phủ Colombia, các nhóm vũ trang bất hợp pháp này đã tạo ra cuộc xung đột quân sự từ năm 1964 đến nay. Các trận chiến đã khiến 450.000 người thiệt mạng. Mới đây, quân đội Syria báo cáo Israel đã tấn công vào các khu vực phía nam thủ đô Damascus của nước này. Theo các nguồn tin, đây là đợt tấn công mới nhất nhắm vào các tài sản có liên quan đến Iran. Trước đó, truyền thông nhà nước Syria đưa tin các vụ nổ đã được nghe thấy ở khu vực thủ đô. Hiện chính quyền thành phố Damascus chưa ghi nhận thiệt hại hoặc trường hợp thương vong. Hai nguồn tin tình báo khu vực cho biết các cuộc tấn công của Israel đã đánh vào tiền đồn của lực lượng Quds do Iran hậu thuẫn. Nhóm quân này đã tăng cường sự hiện diện ở Syria trong những năm gần đây. Các lực lượng dân quân ủy nhiệm của Iran hiện đang kiểm soát các khu vực rộng lớn ở phía đông và nam Syria, cũng như một số vùng ngoại ô xung quanh thủ đô. Hiện lực lượng phòng vệ Israel vẫn chưa phản hồi về thông tin mà phía Syria đưa ra. Sau khi giao vị trí Ngoại trưởng Trung Quốc cho ông Tấn Cường, từng là đại sứ Trung Quốc tại Mỹ, ông Vương Nghị đã chính thức được bổ nhiệm vào cương vị mới. Đó là chủ nhiệm văn phòng Ủy ban Công tác Đối ngoại Trung ương Đảng cầm quyền Trung Quốc. Đây là vị trí do ông Dương Khiết Trì đảm nhiệm trước đó. Trong bài xã luận đầu tiên trên cương vị mới được đăng trên tạp chí Cầu Thị hôm 1 tháng 1, ông Vương đã điểm lại những thành tựu ngoại giao của Trung Quốc trong năm 2022 và nêu những nhiệm vụ trọng tâm trong năm 2023. Đáng chú ý, nhà ngoại giao cho rằng Bắc Kinh, Washington cần theo đuổi con đường đối thoại thay vì đối đầu. Tuy nhiên, ông cũng tái khẳng định cam kết chống lại hình thức bá quyền, ngăn chặn mọi nỗ lực bên ngoài muốn can thiệp vào công việc nội bộ của Trung Quốc. Ông Vương năm nay 69 tuổi, đã đảm đương chức vụ Bộ trưởng Ngoại giao Trung Quốc trong 9 năm và từng làm đại sứ Trung Quốc tại Nhật Bản và Thứ trưởng Ngoại giao. Tại đại hội lần thứ 20 của Trung Quốc hồi tháng 10, ông Vương được bầu là một trong 24 ủy viên Bộ Chính trị Trung Quốc. Vào thời điểm đó, có nhiều đồn đoán cho rằng ông sẽ thay thế vị trí của ông Dương Khiết Trì. Hôm 1 tháng 1, tân Tổng thống Brazil Luiz Inácio Lula da Silva đã chào đón các nhà lãnh đạo quốc tế đến tham dự lễ nhậm chức của ông. Ông Lula đã bắt tay chào mừng những người đồng cấp đến từ những quốc gia khác nhau như Tổng thống Đức Frank-Walter Steinmeier, Tổng thống Argentina Alberto Fernandez, Hai quốc vương Tây Ban Nha Felipe VI. Vừa qua, ông Lula đã tuyên thệ nhậm chức Tổng thống cho nhiệm kỳ thứ 3 trước Quốc hội tại Cung điện Planalto. Lễ nhậm chức được diễn ra trong bối cảnh thắt chặt an ninh. Trước đó, những người ủng hộ ứng viên Bolsonaro cho rằng cuộc bầu cử đã bị đánh cắp và kêu gọi một cuộc đảo chính quân sự để ngăn chặn ông Lula trở lại nhiệm sở. Reuters cho hay, chiến thắng của tân Tổng thống Lula đánh dấu sự trở lại ngoạn mục của ông khi giành được nhiệm kỳ thứ 3 sau một thời gian gián đoạn khiến ông phải ngồi tù 1 năm rưỡi. Giai đoạn nắm quyền từ năm 2003 đến năm 2010, ông Lula đã giúp hàng triệu người Brazil thoát khỏi đói nghèo nhờ tận dụng được thời kỳ bùng nổ sản xuất hàng hóa để thúc đẩy nền kinh tế. Giờ đây, Tổng thống Lula phải đối mặt với một nhiệm kỳ mới đầy khó khăn khi phải cải thiện nền kinh tế đang trì trệ của Brazil, đồng thời kết nối một quốc gia đã trở nên phân cực, sâu sắc dưới thời ông Bolsonaro. Chủ tịch Ủy ban châu Âu EC, bà Ursula von der Leyen
đã thăm Croatia vào ngày 1 tháng 1, đánh dấu thời điểm quốc gia này chính thức gia nhập vào khu vực đồng tiền chung châu Âu Eurozone và khu vực tự do đi lại Schengen. Phát biểu tại cửa khẩu Preljina, Croatia, giáp biên giới với Slovenia, báo von der Leyen nói, đây là một ngày để kỷ niệm, là thời khắc của những khởi đầu mới. Về phần mình, Thủ tướng Croatia Andrej Plenković ca ngợi đất nước của ông là quốc gia đầu tiên gia nhập Schengen và Eurozone trong cùng một ngày, đồng thời khẳng định Croatia có thể giúp thúc đẩy cả hai khối phát triển. Trong khi đó, Tổng thống Slovenia Nataša Pirc-Musha gửi lời chúc mừng đến toàn thể người dân Croatia vì thành tựu này. Cũng để chào mừng sự kiện lịch sử Croatia gia nhập Eurozone và Schengen, nhiều hoạt động đa dạng khác cũng được tổ chức ở khu vực các cửa khẩu biên giới giữa Croatia với các quốc gia láng giềng Slovenia hay Hungary. Croatia là thành viên thứ 20 của khu vực đồng tiền chung châu Âu và là quốc gia thứ 23 gia nhập vào Schengen, khu vực tự do đi lại lớn nhất thế giới. Đặc khu hành chính Hồng Kông đang làm việc để nối lại hoạt động di chuyển bình thường với Trung Quốc đại lục vào ngày 8 tháng 1. Chánh văn phòng chính phủ của đặc khu, ông Eric Chan Kuo-ki cho biết như vậy vào hôm Chủ nhật ngày 1 tháng 1. Ông Chan nói hạn ngạch sẽ được đặt ra trong giai đoạn đầu nhằm hạn chế số lượng người có thể đi lại giữa hai bên. Nếu mọi chuyện ổn thỏa, biên giới trên bộ, đất liền và trên không sẽ mở hoàn toàn sau đó. Sự trở lại của du khách đến từ đại lục sẽ là một cú hích lớn cho nền kinh tế đang gặp khó khăn của Hồng Kông. Trung Quốc đóng cửa biên giới trong 3 năm qua và chính quyền Hồng Kông duy trì một số hạn chế nghiêm ngặt nhất thế giới về kiểm soát COVID-19 cho đến thời gian gần đây. Ông Chan thông tin, tần suất vận chuyển đường biển, đường bộ và đường hàng không sẽ được tăng lên để đáp ứng nhu cầu đi lại và một số trạm kiểm soát đã bị đóng cửa sẽ tái hoạt động. Ông Chan cũng khuyến khích du khách từ mỗi bên nên thực hiện các xét nghiệm PCR và đảm bảo âm tính với COVID-19 trước khi thực hiện chuyến đi. Hiện chưa rõ việc kiểm tra có bị bắt buộc sau khi mở cửa hay không. Các ca nhiễm COVID-19 đã gia tăng trên khắp Trung Quốc trong những tuần gần đây khi chính phủ đột ngột dỡ bỏ chính sách siết chặt đầu tháng 12. Trưởng đặc khu hành chính Hồng Kông John Lee Ka-chiu trước đó thông báo biên giới với Trung Quốc đại lục sẽ mở cửa trở lại vào giữa tháng 1 năm 2023. Hôm 1 tháng 1, công tác chuẩn bị tang lễ cho vua bóng đá Pele tại sân vận động Vila Belmiro ở thành phố Santos của Brazil đã hoàn tất. Nơi đây dự kiến sẽ đón tiếp lượng lớn người hâm mộ đến gửi lời tri ân lần cuối cùng trước khi chân sút huyền thoại về với đất mẹ. Hoa, áo phông, hình vẽ và biểu ngữ về Pele được đặt khắp xung quanh sân vận động. Đây là một sự kiện đáng buồn. Pele đã đưa đất nước Brazil qua nhiều cột mốc đáng nhớ, mang niềm vui đến hàng triệu người. Ông ấy là người tạo nên nền bóng đá của Brazil. Tang lễ của Pele có lẽ là sự kiện hiếm hoi chứng kiến toàn thể người dân Brazil đoàn kết, vốn bị chia rẽ nghiêm trọng sau cuộc bầu cử tổng thống vừa qua, với chiến thắng thuộc về ông Luiz Inácio Lula da Silva. Theo kế hoạch, quan tài của Pele sẽ được đưa từ bệnh viện Albert Einstein, nơi ông trút hơi thở cuối cùng, đến sân vận động Vila Belmiro vào sáng ngày 2 tháng 1 năm 2023 theo giờ địa phương để công chúng đến viếng trong 24 giờ. Ông sau đó sẽ được chôn cất trong một buổi lễ được cử hành riêng tư tại nghĩa trang Necropel Ecumênica ở thành phố Santos. Chỉ mặc mỗi bộ đồ tắm với chiếc mũ len trên đầu, hàng nghìn người Hà Lan đã chạy ùa xuống biển Bắc vào ngày 1 tháng 1, bất chấp thời tiết mùa đông lạnh giá. Theo truyền thông địa phương, hoạt động truyền thống chào đón năm mới này diễn ra tại 142 địa điểm khác nhau trên khắp xứ sở hoa tulip. Tại bãi biển lịch sử Scheveningen ở thành phố Den Haag, những người tham gia đều thể hiện sự phấn khích dù thời tiết lạnh cắt da cắt thịt với nhiệt độ chỉ khoảng 7 độ C. Trời lạnh khủng khiếp, tôi đến đây tham gia cùng với vợ chồng, con gái và các cháu. Cảm giác rất tuyệt vời. Hoạt động truyền thống này bắt đầu từ năm 1960, khi một nhóm bạn quyết định đi tắm biển vào ngày 1 tháng 1 để chúc mừng năm mới. Kể từ đó, đây đã trở thành một hoạt động thường niên tại Hà Lan, thu hút lượng lớn người với nhiều độ tuổi tham gia. Tin tức vừa rồi cũng đã khép lại chương trình thời sự quốc tế ngày hôm nay. Rất cảm ơn quý vị đã dành thời gian quan tâm theo dõi. Xin kính chào và hẹn gặp lại.